Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn tất cả mọi người cùng nhau thực hiện và nghiên cứu một đề tài, đó chính là đề tài về nghiên cứu và triển khai giao thức 2KP ứng dụng trong giao dịch điện tử, điển hình đó là web mua sắm và bán hàng. Thì trước tiên mình sẽ demo cho các bạn trước về khi triển khai con giao thức này ở trên một website nó sẽ như thế nào. Thì đây chính là cái giao diện web của mình về web mua sắm bán hàng và sử dụng giao thức 2KP ở bên trong này. Trước tiên mình sẽ đăng nhập. Đó. Sau đây mình sẽ thêm hàng vào giỏ. Như vậy là mình có tổng 4 sản phẩm, 5 sản phẩm. Thì mình sẽ sử dụng con giao thức 2KP này trong việc mã hóa đơn hàng để bảo mật thông tin về đơn hàng. Thì mình sẽ đặt hàng theo giao thức. Như vậy ở đây chúng ta sẽ nhìn thấy được mã doanh nghiệp và đơn hàng. Đây mình sẽ điền địa chỉ ABC, số điện thoại. Mình sẽ chấp nhận thanh toán. Tiếp theo chúng ta sẽ cần phải nhập thông tin số tài khoản. Ngày hết hạn. Tiếp theo đây là CVV, đây sẽ là mã PIN code, mình để là 4 số 1. Như vậy chúng ta có thể thấy ở đây chúng ta có thể thông tin đơn hàng thì chúng ta sẽ có mã doanh nghiệp, mã giao dịch của khách hàng và mã giao dịch của bên phía doanh nghiệp. Tiếp theo chúng ta sẽ mã hóa và gửi lại cho merchant. Như vậy thì ở đây chúng ta có thể thấy được mã đơn hàng của chúng ta đã được mã hóa dưới một dạng chuỗi dạng base64 và một mã hóa slip cũng dưới dạng base64. Tiếp theo mình sẽ ấn xác thực thông tin. Như vậy là khi đến bước này thì chúng ta đã nhìn thấy ở đây là tài khoản chưa được xác thực, bởi vì chúng ta cần phải xác định được chữ ký của acquire và chữ ký của merchant phải đúng thì tài khoản mới được xác thực. Như vậy thì sau khi chúng ta đã mã hóa xong thì chúng ta có thể thấy được chữ ký của acquire ở đây. Tiếp theo chúng ta sẽ ấn xác thực chữ ký để xem chữ ký của merchant có hợp lệ hay không. Nếu như chữ ký của merchant hợp lệ thì coi như cái việc mình áp dụng giao thức 2KP ở trong việc mã hóa đơn hàng đã thành công. Như vậy là chữ ký của merchant đã hiện ra thì kết quả đã trở về là chữ ký của acquire và merchant đã chính xác. Thì do vậy là cái đơn hàng này của chúng ta đã được mã hóa hoàn toàn chính xác khi chúng ta chuyển đi. Như vậy thì mình sẽ đi vào một chút lý thuyết để chúng ta có thể hiểu được cái luồng đi của giao thức 2KP. Như vậy thì trong giao thức 2KP này thì chúng ta cần phải chia ra thành ba đối tượng và thực thể chính, đó chính là customer. Chúng ta sẽ hiểu theo đây chính là phía khách hàng, chính là phía người dùng, người ta mua hàng. Tiếp theo đó là phía của merchant. Merchant này thì chúng ta có thể hiểu đây là về bên phía doanh nghiệp hoặc là bên phía người bán hàng. Thực thể thứ ba đó là thực thể về acquire. Chúng ta sẽ hiểu thực thể là như này là thực thể ở bên thứ ba, là thực thể bên phía ngân hàng. Trước khi chúng ta đi vào đây thì chúng ta cần phải hiểu được một một class là slip. Thì mình đã chú thích ở bên dưới. Bảng slip này sẽ chứa các thông tin như thứ nhất đó là mã phiên giao dịch của customer, thứ hai đó là mã phiên giao dịch của merchant, thứ ba là số thẻ tín dụng, thứ tư đó là mã số thẻ của tài khoản. Bây giờ mình sẽ đi vào luồng đi của giao thức 2KP. Đối với luồng đi của giao thức 2KP thì chúng ta sẽ bắt đầu đi từ phía của customer. Thì chúng ta từ phía của người khách hàng thì chúng ta sẽ nhận được một cái offer. Theo đó là các bản chứng từ khóa công khai của bên acquire và bản chứng từ khóa công khai của merchant. Chúng ta sẽ thực hiện tạo một slip, với slip sẽ chứa 4 thông tin như dưới đây. Sau đó chúng ta sẽ tiến hành mã hóa thông điệp slip này bằng khóa công khai của bên acquire. Chúng ta sẽ thu được một thông điệp là e slip. Tiếp theo chúng ta sẽ mã hóa order, đó chính là mã hóa đơn hàng của chúng ta bằng khóa công khai của merchant, và chúng ta sẽ thu được là một chuỗi đó là em order, nó sẽ có dạng chuỗi dạng byte hoặc là do base64. Cái này là do chúng ta định nghĩa, chúng ta làm sử dụng. Sau đó từ phía customer thì chúng ta sẽ gửi hai thông tin chính, đó chính là về e slip và em order tới merchant. Về phía merchant là người bán hàng hoặc là về phía doanh nghiệp thì lúc này sẽ nhận được hai thông tin từ phía khách hàng gửi đến.
Tiếp theo là chúng ta sẽ tiến hành là giải mã cái mã hóa của EM order bằng khóa bí mật của merchant. Cái khóa bí mật này chúng ta sẽ lấy được từ bản chiến thức khóa. Nếu như đúng thì chúng ta sẽ tiến hành tạo hàm băng lên hàm order này. Chúng ta sẽ thu được một hàm hash code của order, đó chính là hàm h order. Nếu như sai thì chúng ta sẽ dừng tiến trình lại và báo đã là cái đơn hàng của chúng ta đã bị thay đổi, thì chúng ta sẽ dừng tiến trình. Và tiếp tục thì chúng ta sẽ tạo chữ ký số dựa trên hai thông điệp đó là EASLIP và mã hàm băng là h order. Thì chữ ký số này chúng ta sẽ sử dụng đó là chính là khóa bí mật của merchant để chúng ta tiến hành tạo chữ ký số, và đồng thời thì chúng ta cũng sẽ tạo bản chân từ khóa công khai của CRTM, nghĩa là bản chân từ khóa công khai của bên merchant. Chúng ta sẽ tiến hành gửi hai thông điệp, đó chính là chữ ký số và bản chân từ khóa công khai của merchant đến acquire. Đối với acquire lúc này thì chúng ta sẽ hiểu acquire lúc này sẽ là bên phía ngân hàng. Sau khi đã nhận được hai chữ ký và bản chân từ khóa công khai thì chúng ta sẽ bắt đầu tiến hành xác nhận chữ ký số dựa vào khóa công khai là PKM được lấy từ bản chân từ khóa công khai. Nếu như chữ ký số này được xác thực với giá trị là true, như là đúng, thì chúng ta sẽ tạo ra một hàm out. Với hàm out này lúc này sẽ mang giá trị là với mang thông điệp sẽ là đồng ý nếu như là đúng, và sai thì chúng ta sẽ phản hồi với out là nội dung từ chối. Tiếp tục thì chúng ta sẽ tiến hành tạo chữ ký số, nhưng đầu vào của chúng ta lúc này sẽ là hàm out, EASLIP và chuỗi hash code của order, và chúng ta sẽ sử dụng khóa bí mật của bên acquire để tạo chữ ký số này, và chúng ta sẽ gửi tới bên merchant bản chữ ký số này. Về phía merchant, sau khi đã nhận được bản chữ ký số thì chúng ta sẽ xác thực chữ ký số này bằng khóa công khai của acquire, và sau đó chúng ta sẽ tiếp tục tạo chữ ký số dựa trên khóa bí mật của merchant và gửi tới customer là phía khách hàng. Và phía khách hàng thì cuối cùng thì chúng ta sẽ xác thực chữ ký số này và kết thúc giao dịch. Thì đây chính là tiến trình của giao thức 2KT khi chúng ta áp dụng vào trong việc mã hóa đơn hàng để bảo mật được thông tin.